ngộ độc khí carbon monoxide vì máy phát điện trong phòng kín. Tình huống xảy ra tai nạn. Ví dụ tai nạn do ngộ độc khí carbon monoxide. Trước khi bước vào giờ nghỉ trưa, nạn nhân đã tắt điện của bộ phát điện cho đèn pha được lắp đặt trong cầu thang khẩn cấp trong nhà trên tầng 3. Đồng nghiệp thấy rằng lúc bắt đầu làm việc lúc 13 giờ, máy chiếu sáng tại nơi làm việc không có điện. Vì vậy khi anh đến xem nơi đặt máy phát điện, anh thấy nạn nhân đang ngã bên cạnh máy phát điện. Trước khi bước vào giờ nghỉ trưa, nạn nhân đã tắt điện của bộ phát điện cho đèn pha được lắp đặt trong cầu thang khẩn cấp trong nhà trên tầng 3. Đồng nghiệp thấy rằng lúc bắt đầu làm việc lúc 13 giờ, máy chiếu sáng tại nơi làm việc không có điện. Vì vậy khi anh đến xem nơi đặt máy phát điện, anh thấy nạn nhân đang ngã bên cạnh máy phát điện. Nguyên nhân tai nạn xảy ra. Máy phát điện được lắp đặt trong nhà. A. Không lắp đặt thiết bị thông gió. B. Hướng dẫn công tác và quy trình làm việc không được chuẩn bị. Những biện pháp phòng tránh tai nạn. Lắp đặt máy phát ngoài phòng. A. Nếu bạn phải lắp đặt trong nhà, hãy lắp đặt thiết bị thông gió trước. B. Tạo kế hoạch làm việc như ánh sáng, máy phát điện, giàn giáo, lối đi, máy móc nặng, kế hoạch thông gió, vân vân. Giảng giải về ngộ độc khí carbon monoxide thực hiện dựa trên hướng dẫn quy trình làm